Hello, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình, channel Vui Tật Jimmy. Ngày hôm nay thì là một ngày mới lại xuất hiện nữa, và hôm nay là ngày 3 tháng 1 2018, và chúc anh em một ngày vui vẻ, ngày mới tuyệt vời. Xem clip của mình thì nhớ ủng hộ cho mình cách like video, subscribe, đăng ký kênh, và cũng đừng quên là cái quảng cáo cho mình. Ok man. Đây, like video, subscribe và cái quảng cáo nha. Áo Hàn Quốc gì đây nè anh em, kích vào đi. Cái tháng này là cái tháng mà YouTube sẽ cập nhật cho mình, cho nên mình cũng rất là mong anh em sự ủng hộ nhiệt tình để mình có thể nhận được cái lượng cập nhật thật là tuyệt vời. Cho nên mong là anh em sẽ ủng hộ mình một cách nhiệt tình, kích quảng cáo nha. Ngày hôm qua anh em kích thế nào thì hôm nay kích gấp đôi cho mình đi, tại vì hôm qua rất là ít luôn á. Ok, mong anh em sẽ ủng hộ cho mình nha. Rồi bây giờ thì mình bắt đầu clip ngày hôm nay. Hôm nay thì là ngày cuối cùng của các hoạt động rồi. Để mình coi anh em đánh được gì nữa chứ. Đâu trắng đâu, sao không thấy được mạnh nào vậy? Được 3 mạnh hay sao? 5 mạnh, ngon. Thì ngày hôm nay là ngày cuối cùng của hoạt động, ví dụ như là hoạt động tích lũy nữa bạn. Hoạt động này mình đã tiêu 5.000 vàng tròn luôn các bạn. Đó, phê chưa? Hoạt động phúc lợi thì cũng là ngày cuối rồi, mình không thể nào nhận được cái rương thứ 7 nhưng mà mình cũng nhận rương thứ 6. Ok, vậy thì cũng tạm ổn rồi. Điều đáng tiếc thì phải chịu thôi anh em, chứ làm sao có thể biết được. Chia sẻ anh em luôn, hôm qua mình vừa làm được cái nhật ký công hội ở trong Thương Thành. Nhật ký công hội ở trong Thương Thành. Đây, nâng cấp cái trái này đã. Clip đầu tiên hôm nay mình muốn gửi đến anh em là clip mình sẽ làm về hoạt động pháo hoa. Vừa rồi có hoạt động pháo hoa nên hôm nay mình sẽ làm về hoạt động pháo hoa nha. Ok. Tinh linh hôm nay chúng ta tìm được gì nào? 2 rương berry à? Anh em nhớ ủng hộ cho mình nhiệt tình nha. Mình đi trả lời Noel đã, ngày nào mình cũng phải trả lời Noel. Kobe gia nhập thủy đội Liên minh hải tặc lớp khoa học. Kobe hả? Kobe là thanh niên mà con của cô Long đó hả? Tất nhiên là thủy đội rồi. Rau đen sở hữu năng lực của mấy trác quỷ. 2 trái của rau trắng là 2 nha các bạn. Vivi là giáo sư, công chúa hay bác sĩ? Vivi mình là bác sĩ sao? Rồi, 3 câu này quá dễ các bạn, mình đã trả lời thành công rồi. Vòng quay may mắn, quay đi. Ok, vẫn là những cái đồ bá đạo. Cái gì nữa ta? Giảm giá để bán cái gì? Hôm nay bán dây nắp quỷ, có cả quặng vàng nữa bạn, quặng vàng để rèn nhẫn đó. Rất là tiếc mình hết vàng rồi, nếu không là mình sẽ để dành mình mua rồi đó. Cây nha, 100 cái là một cái là 14, chỉ ra 10 cái là 140, 100 cái là 140 vàng. Rồi bỏ đi, mình muốn mua lắm mà không có cơ hội rồi, tiếc thật, hết vàng rồi bạn. Thu thập thẻ bài, mình được một số bộ thẻ nữa bạn, và 2 ba lô đầy nữa chứ. Sao mà vấn đề ba lô đầy của mình đang khó khăn đó nha. 20 vàng, cay thật. Rồi ok, không sao cả. Tuy là 20 vàng nhưng mà không sao, nó cho bao nhiêu mình lấy bấy nhiêu. Tiếp theo là mình nãy mình đang coi cái gì đó quên mất tiêu rồi. Thẻ bài. Đây, bộ bài hải quân mình còn một cái nữa. Bộ bài Jim Bill mình đã đạt được. Yeah. Được nữa nè. Được 2 lần. Ở bên đây thì mình được một thẻ bài này, là thẻ bài Baruwe gì đây. Mr. 1, Mr. 2, Mr. 3 và Mr. 0 hả? Rồi hết. Ở bên 3 cháo nào tăng, thiếu 1-2 thẻ không các bạn. Cay thật đó. Rồi bây giờ thì mình sẽ làm hoạt động pháo hoa này. Đây là hoạt động pháo hoa vui vẻ. Hiện tại trong túi mình có hình như là trăm mấy cái. 269 cái. Và chúng ta sẽ đổi dùng những cái phiếu đấy, chúng ta đổi những cái pháo hoa này. Có 3 loại pháo hoa, là pháo hoa thường ở đây, và pháo hoa cao cấp, và pháo hoa hào hoa. Đó, 3 cái này thì nó sẽ phần thưởng tương đương khác nhau. Phần thưởng của mỗi cái nó sẽ ngon hơn hoặc là thấp hơn. Ở pháo hoa thường á, đây chúng ta xem phần thưởng. Ở pháo hoa thường thì đồ rất là cùi luôn. Mình thấy ngon nhất ở đây chỉ có được cái danh hiệu như là cái con bét vũ khí đầu chó. Tiếp theo là pháo hoa cao cấp thì cũng là danh hiệu với vũ khí đầu chó thôi, nhưng mà nó có một số cái hơn một xíu. Còn ở pháo hoa hào hoa là quá ngon luôn, rất là nhiều cái ngon. Và vì cho nên nó ngon cho nên chúng ta phải tốn tới 20 phiếu pháo hoa. Còn ở pháo hoa cao cấp chỉ là 15 thôi, và pháo hoa thường là 10. Đó, cái khác biệt là như vậy đó các bạn. Bây giờ mình sẽ đổi pháo hoa hào hoa nha. Mình có 269 cái, cho nên mình sẽ đổi được tầm là 200, không phải, đổi được khoảng 20
23 cái chắc là vậy. Ok, mình đổi mát luôn. Ủa vậy? What? Tiêu tốn vàng nữa à? Mình đâu có rảnh. Nó có bị điên hay không? Rồi, chúng ta nhấp bừa mà nó cũng lên ghê thật. Vậy là mình đổi được không tới 23 cái ta, có 13 cái thôi sao á. 13 là 260 rồi, đúng rồi. Vậy là được 13 cái. Ok, hiểu rồi, hiểu. 13 cái. Cay thật. Vậy là pháo hoa hào hoa nữa bạn. Trời ơi. Mình có cảm giác như nó giống như là một quả trứng nó nở, nó đang mở cái nắp ra. Để mình coi hôm nay mình 13 cái phiếu hào hoa này mình sẽ được cái gì. Pháo hoa vui vẻ hào hoa dùng được vật phẩm. Tất nhiên rồi. Dùng không được vật phẩm dùng làm gì. Mình sẽ coi sơ qua về phần thưởng nha. Có con bé Motobaro, còn vũ khí đầu chó, còn bỏ ánh sáng. Bé này mình rất là thích nữa bạn. Đây là danh hiệu phái nhất đao mạnh nhất. Wow. Đây là như thần, cũng là danh hiệu luôn, giống như NL các bạn. Một cái biểu tượng Sharingan nữa. Còn đây là những cái dấu ấn trang sức phòng bếp cưỡi. Rồi. Ở dưới đây thì không có gì ngon cả các bạn ơi. Cái tim ác ma, rồi một số bảo thủ Adam, quặng đồng, mã não, rồi các kiểu. Đặc biệt là những cái viên này rất là cool bắp luôn. Mình thì mình mong đây. Nói chung là 5 cái dấu ấn này hả? 1, 2, 3, 6 cái dấu ấn với lại 5 cái trên đây ra cái nào cũng được. Ok, là một cái là mình vui rồi, mình không cần tham lam các bạn ơi. Chúng ta bắt đầu mở. Mình sẽ mở từng cái nha anh em, coi thử nó hiệu ứng nó như thế nào. Cái đầu tiên, quặng đồng chất lượng thấp vải, cây cú, và quặng bạc chất lượng thấp. Rồi mình sẽ mở nhanh luôn quá, chứ mở kiểu này nó sao á. Mình sẽ mở hết một lần luôn. Rồi ok. Mình vừa thấy được là toàn là đồ cùi, không có gì ngon luôn. Mày đùa tao à? Nó đang đùa mình hay sao các bạn? Rồi ok. Mình không hiểu tại sao, nhưng mà tại sao ra mấy viên đá này làm cái gì? Nó dùng để tẩy thuộc tính báu vật, chứ không có gì đâu bạn. Mình bị làm biếng tẩy lắm, mình bán hết luôn rồi. Kết quả là không có gì ngon cả. Còn 9 cái phiếu hào hoa. Ok, bán một phiếu được 4.000 berry. Trời ơi. Mình thật sự không hiểu được là cái phiếu đó nó có tác dụng gì. Ủa sao cái này là đây? Mình vẫn chưa hiểu được tác dụng của mấy cái hào hoa đó là cái gì các bạn ơi. Tại sao lại mở được những cái đồ cung bắp như thế này? Giống như hoạt động cho vui á. Vào cái ác ma cống hiến đó. Vào tưới nước cho em ấy nhanh lớn. Xếp hạng của mình là 450 và mình lấy được cái tóc này nha các bạn. Ok, vậy là ngon rồi. Quyên góp vật phẩm vô, nếu bạn có vật phẩm thì bạn quyên góp cho. Danh hiệu ngon. Danh hiệu mình vừa nhận được trong hoạt động thẻ bài, giờ mình cống hiến vào đây, mình sẽ được tổng cộng là rất là nhiều. 30k. Quá ngon. Xếp hạng là tăng lên 417. Ok, được rồi. Và sự mình có một nhận xét về hoạt động phiếu pháo hoa này, đó là chán phải xịn luôn. Cây thiệt á. Công sức của mình đi đến phong bản chết cha luôn, cuối cùng mở được 3 cái tàu lao vớ vẩn rồi. Rồi thôi cống hiến vào đây đi. Hôm nay chúng ta làm mới coi, biết đâu kìm được danh đắc quỷ thì sao. Ok. Mà cho dù có danh đắc quỷ mình cũng chả có tiền mà mua các bạn ơi. Mình còn có 14k thì sao mua. Cây cú giật chứ. Trời ơi là trời. Rồi xong. Mình đang định có gì hot để làm cho anh em. Mình còn 9 phiếu hả? Mình đổi thêm một chiếc pháo hoa thường được nè. Tiêu 1 vàng. Cái này là một pháo là tương đương với 1 vàng. Pháo hoa thường. Cây cả pháo hoa thường. Rồi ok, mở luôn. Yeah, mạnh ảo chất lượng thấp được. Ít ra nó còn đỡ hơn mấy cái viên đá kia, không có tác dụng gì. Rồi mình thử đổi một pháo hoa trung cấp luôn coi sao. Tốn 15 vàng nha bạn, nhưng mà không sao, mình sẽ đổi luôn. Mở luôn 3 cái cho nó đủ phong trào. Rồi bắt đầu nha. Hey, mã não chất lượng thấp nhân 5. Bây giờ vậy phải ngon không? Mình tiêu tốn 15 vàng ra để được cái mã não chất lượng thấp nhân 5. Cay thiệt đó nhé. Rồi cái này bán đi chứ để làm gì. 2 cái túi random để cống hiến cái đội thân mật cho nhân vật chính. Được 2k, không được giết C nữa. Rồi tặng vàng cho nó luôn. Thôi clip này mình làm đơn giản thôi nha các bạn. Mình đang làm gì hot về nó ra mấy cái đá vớ vẩn thì chơi bời gì nữa.
nói chung là kết thúc clip tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nói chung là clip đầu tiên mà anh em thông cảm mình đi, lát nữa rảnh mình sẽ ra thêm clip cho các bạn. Anh em đừng quên là nhớ ủng hộ cho mình đấy bằng cách like video, đăng ký kênh, subscribe, like video, đăng ký kênh và cái quảng cáo cho mình ở đây nha. Đó là vấn đề rất là quan trọng đấy. Rồi, bye bye các bạn, chúc anh em một ngày vui vẻ tuyệt vời.